Qua những ngày tháng bôn ba, tưởng rằng con đã đánh rơi nguồn cội để đi tìm những phù phiếm xa hoa giữa chốn chợ đời. Thế nhưng khi chùng chân mỏi gối, con chợt giật mình và hối lỗi ăn năn. Những tháng năm qua, con cứ nghĩ rằng phải xóa bỏ chức quê mùa tay bùn chân lắm, bỏ lũy tre uống quanh con đường làng nhỏ, bỏ lại lời ru buồn của mẹ mỗi buổi trưa, bỏ lại quê nhà sớm nắng chiều mưa mà người nông dân vẫn miệt mài tạo ra từng hạt lúa. Con lại quên bếp hồng cháy đỏ, có dáng mẹ cần mẫn nấu những bữa cơm ngon. Đâu có ai buộc mình phải quên đi quá khứ, từ bỏ quê nghèo để tô vẽ thêm hồng cho cuộc sống giàu sang. Mấy ai ngợi khen những kẻ tham phú phụ bần, quên tình nghĩa với họ hàng thân tộc. Đừng rũ bỏ những gì hôm qua mình đã sống, dù quá khứ có cơ hàn hay khốn khó gian nan. Ta luôn nhớ và luôn quý yêu tất cả, khi đó ta sẽ cảm thấy cuộc đời rất vui rất lạ, hạnh phúc trào dâng bởi những điều rất nhỏ, rất đơn sơ. Đường về quê cũ hôm nay vẫn yên bình, dẫu khoác lên màu áo mới, vẫn xanh ngời từng khóm trúc bờ tre, vẫn những con sông tắm mát tuổi ấu thơ,